Xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè bánh canh. Để nấu thì mình chuẩn bị đây là bột năng. Thì mình dùng 100g bột năng. Rồi đây là mình dùng 150g bột gạo. Thì bột gạo này các bạn dùng cái loại to hay là loại nhuyễn gì cũng được hết. Rồi mình sẽ dùng thêm 200g đường cát và 200ml nước cốt dừa. Nước cốt dừa này thì mình dùng cái loại nước cốt dừa đặc. Rồi trước tiên các bạn cho hết cái phần bột gạo vô. Rồi cái phần bột năng thì mình sẽ cho vô đây, mình sẽ chừa lại một ít để một hồi nữa mình làm bột áo nha. Cho vô một muỗng canh đường. Rồi các bạn trộn cho cái hỗn hợp đường và bột này nó tan hòa lẫn với nhau. Bắt lên bếp một nồi nước sôi. Nước sôi thì các bạn cho sôi khoảng 5 phút để cho cái nó sôi cho được sôi già đó. Thì mình làm bột nó không bị chảy, mình lấy chùm bột nó dễ thành công hơn. Rồi bây giờ mình sẽ múc, mình cho vô bột. Các bạn cho nước sôi, mình vừa cho vô thì các bạn vừa khuấy bột để cho bột của mình nó trộn đều á. Và mình múc mình cho vô bột liền. Mình cho từ từ để coi cái bột của mình nó hút nước nhiều hay ít, bột mới hay là bột cũ. Đây mình vừa cho mình vừa trộn nè. Nước phải sôi thì bột của mình nó không bị chảy. Đây mình cho nước vô, mình thấy khi mà nước nó hút hết vô bột không có bị khô nữa, nó đều vậy là được nè các bạn. Nếu như các bạn làm không gành á, thì mình cho từ từ rồi mình nhồi trước ha. Bây giờ mình sẽ nhồi. Cho từ từ các bạn trộn sơ rồi mình nhồi. Nếu như mình trộn nước mình sợ nhão thì mình cho bột áo vô mình nhồi tiếp cũng được nữa. Đây mình nhồi một hồi thì cái khối bột của mình nó dẻo mịn và nó không dính tay nữa. Bột như vậy là bột đã đạt rồi nè các bạn. Nếu như các bạn sợ nhão á, mà mình làm hơi bị quá nước á, thì mình cho bột năng vô mình nhồi là nó thành công à. Nhồi bột xong thì mình cho vô trong cái mâm nè, mình sẽ rắc bột năng nãy mình chừa lại đó. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi tiếp. Cái khâu nhồi này là để cho cái cọng bánh canh của mình nó dẻo dai. Thì mình nhồi càng lâu thì bánh canh nó càng ngon. Đây mình đã nhồi được 10 phút rồi nè các bạn. Bây giờ cái cục bột nó dẻo và nó dai ngon lắm luôn. Mình sẽ chia ra 3 phần để các bạn cán bột cho nó mỏng ra. Mình chia nhỏ vậy là mình cán cho nó dễ hơn á. Rồi khi cán bột nhỏ ra rồi mình sẽ bắt đầu mình cắt bánh. Các bạn nhớ phủ cái bột áo lên cho nhiều khi mà mình cắt các cái sợi này nè, nó không bị dính. Cây dao cũng vậy luôn. Mình phủ bột cho nhiều đi thì mình cắt nó dễ dàng lắm. Cắt nó nhỏ nhỏ nha các bạn, mình cắt cái cọng nhỏ nhỏ thì bánh canh ra nó ngon hơn là cái cọng to. Đây mình cắt xong rồi nè các bạn. Bây giờ mình đã cắt xong cái phần bột rồi, mình phủ bột áo cho nhiều thì bột nó không bị dính, nó rời nhau vậy nè. Rồi bây giờ mình sẽ đi trụng. Bắt lên bếp một nồi nước sôi. Các bạn khuấy nè, nước sôi mình khuấy cho nó vòng tròn vậy nè, rồi mình cho bột vô. Cho bột vô để cho bột nó không bị dính vào nhau á, thì các bạn cho vô từ từ và lửa phải lớn, nó không bị chảy ra. Đây mình cho bột vô hết rồi. Bây giờ các bạn dùng cái giá này mình khuấy cho nó thành một vòng tròn nữa, để những cái sợi bột á nó được tách rời ra đó. Rồi mình sẽ để đây mình luộc. Trong lúc chờ luộc bánh canh thì mình cho cái nước cốt dừa vô, mình nấu nước cốt dừa trước. Cho vô một muỗng canh đường, một chút xíu muối. Rồi đây là bột gạo, mình sẽ cho một muỗng canh bột gạo.
làm cái nước cốt dừa thì các bạn cho bột gạo nó ngon hơn. Rồi mình khuấy cho cái phần bột này nó tan ra rồi mình đi nấu. Các bạn lúc mà mình nấu nước cốt dừa thì mình để lửa nhỏ nhỏ thôi, và trong lúc nấu thì mình khuấy đều. Khuấy một hồi thì cái bột của mình nó bắt đầu nó sệt lại. Cái nước cốt dừa của mình rất là kẹo luôn. Đây, nó kẹo và nó thơm lên cái mùi béo. Rồi như vậy là được rồi, mình tắt bếp mình để đây. Rồi mình sẽ cho vào đây 300ml nước, 200g đường hồi nãy đó, trong cái chén mình cho vô hết luôn. Rồi mình sẽ cho vô đây một giá nhỏ đường thốt nốt để tạo cái màu vàng ngon cho bánh canh. Hoặc là các bạn có thể dùng 200g đường thốt nốt không cũng được nữa. Mình sẽ cho chút xíu muối để dần cái vị ngọt lại. Khuấy đều sơ cho nó tan rồi mình bắt lên bếp mình nấu. Mình cho vô một cọng lá dứa cho nó thơm. Rồi các bạn để đây mình nấu lửa nhỏ nhỏ thôi cho nó sôi lên. Cái bánh canh nãy giờ thì mình luộc cũng được gần 10 phút. Thì bây giờ cái bánh canh của mình nó sôi lên nè các bạn, và nó cũng nổi lên trên mặt rồi nè. Sôi nhiều vậy là được rồi đó. Bây giờ mình chuẩn bị mình sẽ vớt bánh canh ra. Bánh canh mà các bạn cho nó nổi lên là được rồi. Cho vô cái thau nước đá lạnh để cái cọng bánh canh của mình nó được dai giòn. Rồi mình sẽ để đây ha. Mình ngâm nước đá lạnh này khoảng 5 phút. Rồi cái nước đường của mình nó cũng sôi nè các bạn. Có lá dứa vô thì nó thơm. Rồi cái bánh canh nó cũng nguội rồi, các bạn vớt nó lên. Vớt cho thật là ráo nước ha. Rồi mình sẽ thả vô trong cái nồi nước đường luôn. Mình sẽ cho vô đây một ít gừng để cho cái nước đường của mình nó thơm đó. Rồi mình khuấy rồi mình để đây mình nấu với lửa nhỏ. Mình sẽ nấu 10 phút với lửa nhỏ để cho cọng bánh canh nó ngấm cái nước đường. Sau 10 phút thì cái nồi chè bánh canh của mình nó cạn nước và nó kẹo sọt rồi nè các bạn. Cái cọng bánh canh nó cũng có cái màu vàng vàng của cái nước đường rồi nè. Như vậy là được rồi nè. Mình sẽ tắt bếp rồi mình múc ra. Cái bánh canh nó trong khe luôn, và cái nước đường thì nó vàng vàng. Mình múc vô trong chén nè, nó có cái gừng nó thơm cái nước đường lắm. Đây cái nước cốt dừa nè các bạn chan lên nè. Nước cốt dừa của mình làm rất là ngon luôn, béo ngon và sệt nữa. Mình cho lên đây một ít đậu phộng rang. Vậy là mình đã làm xong một cái món chè bánh canh ngọt, béo ngon đậm đà. Đặc biệt cái bánh canh làm bằng cái bột sắt nữa thì mình ăn nó ngon lắm. Còn bánh canh dai ngon, chè thì ngọt ngọt thơm béo nước cốt dừa, cộng cái mùi gừng rất là thơm ngon béo ngậy luôn. Thì mời các bạn hãy vào bếp để thưởng thức ngay cái món chè bánh canh ngọt bằng bột sắt. Nếu có thích video của mình thì vui lòng đăng ký kênh, ủng hộ mình và like, chia sẻ video nữa nha. Cảm ơn các bạn đã xem. Xin chào, hẹn gặp lại ở video tiếp theo.